Today, I'm going to share some clinical experience and interdisciplinary cooperation in our hospital and present some cases of phenotype modification in orthodontic patients. In today's topic, I will talk about the risk assessment before tooth movement and illustrate the decision-making in National Taiwan University Hospital. Include the pre-orthodontic evaluation, the consideration during the orthodontic treatment, and the importance of long-term follow-up after the treatment. At last, I will share my two cases of gingival phenotype modification before the orthodontic treatment. I think the most common and interesting questions in this topic is why and the timing and how to perform phenotype modification in orthodontic patients. First of all, why we have to consider phenotype modification before orthodontic treatment. According to the American Association of Orthodontists, it has been documented that about 20% to 38% of the patients may develop gingivalization 2 to 5 years after the orthodontic treatment, especially over premolars and lower anterior teeth. Also, according to the 2017 World Workshop and the previous consensus report from the American Academy of Periodontology, in thin periodontal phenotype, if the dentition was moved outside of the alveolar process, such as arch expansion, a high incidence of bone dehiscence and gingivalization could be observed. As a result, in AAP consensus published in 2019, it mentioned that the increased gingival thickness and keratinized tissue after performing phenotype modification can make the periodontal condition more stable after the orthodontic tooth movement, and furthermore expand the orthodontic boundary. Also, phenotype modification with bone grafting can accelerate tooth movement. But phenotype modification with only soft tissue augmentation remains undetermined because there are limited studies available. About the timing and how to perform phenotype modification, it depends on the cooperation between periodontist and orthodontist. The periodontal-related risk assessment before tooth movement include the width of keratinized tissue and the gingival thickness. If the width of keratinized tissue is less than 2 mm, it will have high risk of recession during or after the orthodontic treatment. To measure the gingival thickness, the most common and well-known technique was using a periodontal probe to see whether the probe is visible through the gingiva. According to Dr. Joseph Kahn, he published that if the probe is visible through the gingival thickness is less than 1 mm. And if the probe isn't visible, the gingival thickness should be more than 1 mm. But sometimes the probe still can be observed through the thick gingiva. As a result, I would like to advise you of the other way to distinguish the thin and the thick gingiva. Let me introduce you one of my mentors, Dr. Paul Lin. He is also the master of soft tissue in Taiwan. He said that if some stippling can be observed over the mid-buccal side, he will classify as thick gingiva. On the contrary, if there is no stippling, the gingiva is thin. So clinically, I usually use these two kinds of techniques to identify the thickness of the gingiva. In addition, there is evidence reporting a correlation between gingival thickness and the buccal bone plate thickness. During the orthodontic treatment, the tooth movement is related to the bone remodeling. As a result, the bone morphology is also needed to be assessed
before the treatment with convincing heat. The orthodontic-related assessments include the direction of tooth movement, the amount of movement, and the speed of movement. About the direction and amount of movement, in an Italian group that published the correlation between tooth inclination and bone remodeling, they found that while tooth inclination exceeding 5 degrees, the bone remodeling was more apparent. They also demonstrated that the anterior region was the most affected area. In the other Korean group, they investigated the relationship between tooth inclination and gingival recession. We found that the tooth inclination had a significant association with gingival recession. And as tooth inclination increased laterally, gingival recession increased by approximately 0.2 millimeter per 1 degree. As a result, if the orthodontic treatment plan has to change tooth inclination a lot, we should be aware of the periodontal condition before orthodontic treatment, during the orthodontic treatment, and the post-treatment follow-up, especially in thin periodontal phenotypes. However, the consensus of the Net Society and the timing to perform filter modification in orthodontic cases is still controversial. Also, there's still no treatment guide can be provided as a reference. In our hospital, when facing the patients with thin periodontal phenotype, whether the phenotype modification is necessary for prevention of related complications, it mainly depends on the experience Thì of cái này vẫn đang our phụ thuộc rất nhiều orthodontic vào kinh department. nghiệm của cả hai khoa điều trị. Before the orthodontic Trước khi điều treatment, trị, if the gingival recession nếu mà has already bệnh nhân đã existed, có cái hiện tượng tụt lợi sẵn rồi, usually they will arrange thì chúng ta sẽ prior to the orthodontic treatment. được cân nhắc điều trị For với khoa chỉnh example, nha. Sau một thank ví you, dụ, Dr. Kevin đây là một ca lâm sàng của đồng nghiệp. He is one of my colleagues Thì in đây our là periodontal department, and now he's in private dental clinic thì in bây giờ ông này City. hiện tại không còn làm ở In bệnh this viện Đa Khoa case, Khám Tư. over to 32 to Thì đây là có 41, bệnh nhân này có there vị trí was từ a răng 32 đến high 341 gingival có hiện tượng tụt lợi, The orthodontic treatment plan was và đã được developed bệnh nhân and này thì được developed lên kế hoạch để into dàn đều răng combination. và để làm chỉnh lại sụp của răng. Ở đây thì bệnh nhân này đã được tiến hành ghép mô liên kết bằng để che phủ hết toàn bộ cái phần chân răng. Và sau 1 năm điều trị, những cái răng cửa dưới đã được dàn đều ra, và sau đấy thì cái phần đường viền lợi được duy trì ổn định. Đôi khi một vài cái tình huống mà chúng ta sẽ lại phải cần cái sự trao đổi rất là tốt giữa bác sĩ Nha Chu và bác sĩ Chỉnh Nha. Nếu một số cái răng mà nó bị mọc lệch hẳn ra bên ngoài sống hàm, và chúng ta thì khi mà chúng ta ghép lại những cái chân răng mà lòi ra hẳn bên sống hàm ấy, thì nó sẽ làm cái lượng điều trị ghép lợi nó khó hơn, thì lượng xấu hơn. Đấy là do chúng ta phải cần có sự giao tiếp giữa hai chuyên ngành này. Khi mà chúng ta có tình trạng mà lợi bệnh nhân không có một chút lợi nào, hoặc là những cái lợi bệnh nhân rất là mỏng. Ngoài ra nữa, kết hợp thêm là những bệnh nhân này sẽ được điều chỉnh răng hoặc làm sao nong rộng khung hàm. Thì chúng ta sẽ cân nhắc là chúng ta sẽ cái này sẽ phụ thuộc vào rất nhiều vào kinh nghiệm của bác sĩ Chỉnh Nha. Thì bác sĩ Chỉnh Nha sẽ lên quyết định là liệu cái răng này có chỉnh độ nghiêng hay nong rộng hàm không. Thì những bệnh nhân thì những cái bác sĩ Chỉnh Nha sẽ phải điều chỉnh cái tốc độ di chuyển răng rất là cẩn thận, phải sử dụng cái lực nhỏ và chậm thôi, để làm đảm bảo được cái phần răng ở phần bản xương phía bên ngoài vẫn được ổn định. Nhưng tuy nhiên khi mà chúng ta đánh giá là cái răng di chuyển ra ngoài rất nhiều,
thì We also chúng ta modification with có thể bone có hiện graft tượng gì? remained Có thể in có hiện the tượng là bị tiêu xương, nên chúng ta phải cân nhắc là For có thể phải ghép example, xương. this case is also Là một provided cái from ca one of lâm my sàng khác colleagues, Dr. cũng Yuan đến từ Chen. bác từ The trên. patient was a severe calcium malfunction Người bệnh patient, nhân này có khớp cắn loại apparent 3 root prominence with extremely với có những cái thick răng 3, mọi người nhìn periodontium thấy cái chân răng nó could bị be lộ ra hàm bên ngoài observed lợi. from 232 to 42. Từ mọi người nhìn chân The răng gò hàm ra từ orthodontic răng 32 đến treatment 42. plan was Thì to bệnh nhân được lên kế perform hoạch. large amount of medial anterior Thì teeth bệnh nhân này extraction, sẽ might đưa cause toàn a bộ cái large răng amount đi of vào bên trong buccal tipping. và đồng thời As a là làm thay đổi cái result, tip. Thì Fetal trên bệnh nhân này modification with bone graft thì was cái dạng performed. tip As tôi you quyết định can điều trị see đây in là the ghép photos, xương để thay đổi the dạng bone was phenotype. very thin with Cái phần buccal xương ở phía bên ngoài thì rất expansion mỏng and và chúng ta thấy dehiscence. một vài cái chỗ lộ chân răng ra. The two collagen members were first Thì sutured có together hai to bệnh nhân này đã được ghép prevent xương và the che phủ bằng membranes. hai cái màng Then the member collagen. was fixed with the periosseous suture Và over hai cái màng được dental cố định area. bằng hai cái mũi khâu cố After định phía placing chóp. the bone graft, simple interruptive sutures were Và sau đấy performed khâu through đóng the bằng những buccal cái graft, membranes, khâu and đóng bằng những dental mũi graft rời. simultaneously. This technique can immobilize the bone Thì graft kỹ thuật over the này broken part. kỹ thuật này thì họ ghép After xương 2 đẩy lên years trên cả of phần sống hàm. orthodontic treatment, Và sau the chỉnh spaces nha were closed with stable buccal soft thì cái tissue hiện tượng composition. sau khi đóng hàm vào thì chúng ta thấy mặt ngoài Besides lợi the bệnh nhân vẫn được giữ situations nguyên. that I mentioned before, Thì when như a tôi chia tooth sẻ một is cái nữa, planned to be moved trong một into tình an huống nữa chúng ta cần cân nhắc khi mà chúng ta cần ghép trước khi chỉnh nha, đấy là khi răng di chuyển vào vị trí sống hàm mất răng. before the orthodontic treatment. And during the orthodontic treatment, if Và we trong quá want trình to chỉnh nha, accelerate the tooth khi mà movement chúng as ta cần planned, kích thích to cho cái răng nó prevent di chuyển càng nhanh càng proclamation tốt, or the tooth is planned to be moved outside the base of bone. mà đặc biệt khi mà chúng ta di chuyển chân răng ra khỏi cái phần xương nền bệnh This nhân. case had already started ca the này orthodontic treatment. là một ca chỉnh However, nha. the space was very Tuy difficult nhiên to thì be cái ca closed này, and cái didn't khe have này any rất đóng progress rất là for a khó. long time. Và họ And đã nó maxillary hiện tượng cái khe này nó vẫn còn tồn tại rất là lâu rồi. periodontal phenotype. Thì họ nghĩ về As a đến cái result, họ phải xây the dựng cái dạng PAO phenotype. procedure Ở đây was họ quyết định performed. phải tiến hành As cái we can PAO. see in the photos, the Ở bone đây was chúng ta very có thể thấy thin, hình ảnh trên and cái ca after the này thì cái phần deformation procedure, mô single xương rất graft là and mỏng. collagen membrane were part in this surgery. Và sau đấy được che phủ bằng màng After collagen rất only đơn 1 giản. month, Sau all một the tháng spaces were thì closed. tất cả các khe này được đóng lại. And after 9 Và months, sau the năm soft 9 tissue tháng status remained thì cái phần mô stationary. mềm vẫn được duy trì ổn định. After the orthodontic treatment, if the initiation or the progression of gingivalization is happening, root coverage or phenotype modification should be performed. This interesting case was provided from Dr. Yu Jiatang. This patient received orthodontic treatment and orthodontic surgery about 7 years ago. This time the patient was referred from the orthodontic department for the treatment of the lingual soft tissue fenestration, which was about 5 by 2 millimeters. As the complete CT showed, the upper ridge is very narrow and the root was very prominent. According to the orthodontist statement, in the previous orthodontic treatment, tooth forestry received only buccal root movement. As a result, the thick fenestration wasn't caused by the root movement. The defect might be related to soft tissue injury. In the beginning, there was no clinical symptoms over tooth forestry. The targeted treatment plan was divided into 2 parts. One is a non-surgical phase. Besides setting and refining, mild odontoplasty was planned to remove the protrude beyond gingival housing a little. Then, after the non-surgical phase, root coverage was arranged. In non-surgical phase, root planning and odontoplasty were performed with curate and rotary work, and the flap was approximated with nylon sutures. After the phase 1 treatment, the fenestration still existed, but the size of the lesion gradually reduced. The root coverage surgery was performed 6 months after the non-surgical treatment. A flap was prepared with a pouch preparation, and then the epithelialized gingival graft was inserted into the pouch. Then the graft was fixed and secured with a saline suture.
The margin of the soft-tissue fenestration was approximated with 609 children. After 1 year follow-up, we can appreciate the increased keratinized width and the complete root coverage. As a result, after the orthodontic treatment in thin periodontal phenotype patients, the intensive and routine follow-up must to be scheduled to monitor the periodontal condition and the dentition. In addition, there is a phenomenon we should pay attention during the retention phase. It is called wear syndrome, which leads to the inadequate tooth movement. The phenomenon is related to the lingual fixed retainer, and the reported prevalence rate is up to 30%. The factors that cause the wear syndrome include the bonding failure of fixed retainer and result in the torque difference of the incisors, and the elastic deflection caused by collision or technical deformation by masticatory force. If the wear syndrome has happened, we have to remove the fixed retainer. In our hospital, in order to prevent the wear syndrome, according to our orthodontist, when bonding the wear should be passive to the teeth. Moreover, they usually keep the fixed retainer 6 months to 1 year at most to stabilize the relation of teeth and bone. Then, the fixed retainer will be replaced with a regular retainer or clear retainer to prevent the possibility of wear distortion. Most importantly, the patient must be scheduled and be informed the necessity of routine follow-up, especially in patients with thin periodontal phenotype. So recently, in the orthodontic patient with thin periodontal phenotype, the phenotype-related issues become a trending topic. However, as I mentioned before, it all depends on the experience of orthodontists, even case by case. Moreover, besides the cooperation between two departments, the communication with patient is also very important. As a result, we still need more experience of these kind of cases. So let me show you two of my gingival bilateral modification cases. In case one, this 45-year-old female Bệnh nhân came to nữ our 45 tuổi, department asking for full bệnh nhân đến với periodontal khoa examination nha and chu treatment. và được khám. She was referred from other dental clinic. Bệnh nhân đã đến khám ở nhiều phòng khám khác nhau. Also, she was a non-smoker. Bệnh nhân này không có hút thuốc. 18, 28, 38 and 48 were extracted and she Đã được received nhổ răng some 18, 28, 38, 48 and routine full mouth scaling. và được lấy cao răng toàn hàm. In the beginning, as we look at the full mouth intraoral focus, Chúng ta sẽ nhìn vào ảnh trong miệng của bệnh nhân. Các răng thì rất là chen chúc. Và cái vệ sinh răng miệng của bệnh nhân cũng là tốt. Ở pha số 1 thì sẽ điều trị cái vấn đề nha chu cho bệnh nhân. Dựa vào cái phân loại nha chu ra năm 2017 thì bệnh nhân này được chẩn đoán là viêm nha chu toàn bộ giai đoạn 3 và mức độ C. Ở trên bệnh nhân có sai trong cắn và có những cái túi lợi sâu ở răng 27 và răng 46. As a result, the diagnosis was generalized periodontitis, stage 3, grade C, and malocclusion. A tentative treatment plan was periodontal phase 1 treatment with oral hygiene extraction and tooth 46 extraction. Also, we suggested patient to receive the orthodontic treatment. However, she wanted to consider about it. After the non-surgical periodontal treatment, the treatment plan was osseous receptive surgery over tooth 17 Ở răng 17 chúng ta sẽ phẫu thuật sửa lại tạo hình xương. 37, 22, and a guidable regeneration. Và ở răng 37 và răng 22 thì sẽ thực hiện phẫu thuật tái
tái sinh After mô. performing these surgeries, the patient decided to receive orthodontic treatment. Và sau đó thì bệnh nhân sẽ được điều trị chỉnh nha. As a result, all the surgeries were performed and the successful outcome were Những all cái phẫu thuật này achieved thì with đã được thực hiện và significant đem lại kết quả thành radiographic công rất là gain. tốt. After the surgeries, Ở cái the bước thứ hai orthodontic thì chúng ta sẽ là điều trị, evaluation and đánh giá data điều trị trước chỉnh collection nha. was initiated. The diagnosis was scheduled Bệnh class nhân này 2 thì with được chẩn đoán là average xương dental loại and 2 ankle and dental class tumor occlusion. và sai khớp cắn. The non-extraction treatment was planned with Kế hoạch điều trị devices là for sẽ total arch visualization and the anchorage for anterior space relieving. Also, they will maintain the space over to 46 area for và giữ nguyên vị trí của răng encompassment 46 in trong the khi điều trị future. chỉnh nha. However, the orthodontist noticed some problems that might have some risk or complications over Đây thì tooth bác sĩ Trịnh 44 Nha and nhận ra 45. có một cái vấn đề ở cái răng 44 răng First, 45 a có carriage thể root xảy ra trong quá prominence trình was chỉnh nha. Thứ noticed nhất, răng 44 over là chân tooth răng bị 44. lộ ra bên ngoài. Second, tooth Thứ hai, 44 and 45 răng are 44 răng both 45 thick thì cái phenotype. dạng lợi đều rất là As we mỏng. can see in the previous surgical photo and Như the chúng ta nhìn thấy accompanying cái hình CT, ở trước và not phía only CT the soft tissue but also the hard tissue were both xương very và các thin. phần phồng mô lợi đều rất là mỏng. During previous GBR procedure, after the flap releasing and the proper advancement, Trước khi mà điều trị bản CIS thì đánh giá trên cái bệnh nhân này là 44 and 45 có buccal. cái And tích here lợi is sinh the học mỏng, mô nhật CEJ, chu nhỏ hơn 2 mm. malconvarization over the mid-buccal side with proximal attachment loss, which defined as middle class 3 or cavern articulation can also Bệnh be nhân này thì có noticed. hiện tượng tụt lợi là Cells Miller In addition, plasma the và French Cairo was also noticed too. một cái nữa là bệnh nhân này có cái phanh má To nó solve lên. the tooth rotting of the lower anterior teeth, the orthodontic treatment plan was rounding the arch, perform and relieve the Thì cái anterior điều trị crowding. của khoa However, chỉnh nha đưa this ra là họ sẽ movement làm cho would have the đều răng effect of và arch điều trị cái extension phần and cause the buccal inclination of khớp tooth cạnh 44 tất and nhiên kế hoạch này 45. sẽ phải là năm rộng This và situation dẫn đến cái răng might make the soft 45 tissue sẽ bị lệch conditions ra phía over bên mặt tooth ngoài 44 and 45 get worse. và dẫn đến tình trạng In nheo trong this răng case, 44 nằm bạn có thể the main chuyển problem sâu was the sẽ thick tệ hơn. phenotype, no keratinized tissue, and a plan Thì bây giờ of a bệnh nhân little này bit có tooth dạng buccal lợi xương phá dưới 2 concatenation mm and và arch lơ mô lợi extension. mỏng và bây giờ hai cái răng này còn phải di As a ra result, bên ngoài nóng ra our bên ngoài nữa. treatment plans were Vậy phenotype thì kế hoạch điều trị của modification chúng tôi and là sẽ thay đổi increased dạng lợi keratinized vị trí tissue răng over và tooth 44 and 45 first, gia tăng diện tích then lợi sinh hóa răng more 45 orthodontic và sau đấy chúng tôi treatment. mới bắt đầu tiến hành chỉnh nha. About the surgical Thì planning, cái trên kế hoạch although kế tooth hoạch điều trị 44 and 45 was classified as cavern articulation thì theo with cái phân là proximal KO2 attachment thì loss. cái tỷ lệ để che phủ tạm của chân răng đây là In this 24%. case, Tuy nhiên primary thì goal cái was to increase mục tiêu điều keratinized trị của chúng tôi tissue chỉ and là gia tăng diện tích thickening lợi sinh the hóa soft và tissue làm dày and to lợi thôi prevent và the để worsening of phòng soft tránh tissue cái việc condition during the arch tụt expansion lợi process. khi mà bệnh nhân được nong As răng we khảm. all know, Như chúng ta đã biết rồi, pre-gingival graft khi is chúng the ta best ghép option to tụt increase lợi tự do là một phương keratinized pháp tốt tissue, nhất but để is gia tăng not diện tích lợi sinh hóa predictable for nhưng mà nó lại complete root recovery. không có điện However, lượng the tốt để che region phủ chân of răng. root prominence was Tuy very nhiên thì wide, chúng ta over nhìn thấy cái to phần chân răng 44. lộ ra phía bên ngoài rất là As a lớn ở result, bên trên. The modified Thì gingival dẫn đến là graft chúng ta was quyết định designed là and sử dụng planned các to khoản ghép perform lợi in tự this do surgery. dạng biến đổi Graft was planned to include two thì nó parts. sẽ có cái The bản ghép lợi first tự do part hai was phần. pre-gingival Cái graft phần to phía bên trên increase là nó keratinized sẽ gia tissue, tăng diện tích lợi and sinh hóa apical part was the và cái phần convex ở phía bên tissue dưới graft là chỉ là to bệnh increase the bệnh mucosal nhân bệnh thickness. sẽ gia tăng độ dày. So, let's begin with the Chúng ta surgical sẽ bắt đầu với procedures. cái quy trình điều trị. Scanning and root planning Đầu was tiên là chúng performed to tôi đã tiến hành làm sạch decontaminate chân the răng. root surface and followed by the intrasulcular incision Và sau đấy over sử to dụng 44 and 45. trên cái răng 44. Modified popular incision over in the dental area and CJ label. Thì sau đấy And the chúng tôi further lên kế incisions hoạch là was sẽ made tạo over đường to rãnh 44 ngang nasal side đường and the CE distal dày. side of the tooth 45. Ở phía xa thì chúng tôi Partial đã segment tạo dissection cái was đường rãnh performed căng all of the recipient side and a đây chúng airflow tôi bắt đầu lập pouch vạt was ra prepared. và tạo một cái vạt 8 phần. The gingival graft was obtained with about 5 mm keratinized tissue band
and 2 to 3 millimeters connective tissue. Ở đây thì ở phía bên The trên graft một was nửa about thì 1 là để nguyên cái phần biểu mô, and ở bên about dưới 8 2 đến 3 millimeters mm là in chúng width. tôi để là mô liên kết. The connective tissue part was inserted Cái phần into mảnh the mô liên ankle kết pouch, thì đã and được the nhét vào graft trong was cái túi planned ở to be phương cách fixed thể at dịch, CJ. và cái phần đường And the graft was positioned cái and a phần CJ mở label ghép with lại a cho simple được là interlocking CABCAJ suture nó over sẽ the được mesial cố side định and the distal side, cái mảnh then ghép này nó được secured ở phía xa and fixed trước. with Sau đấy thì tôi có bắt cross-matched đầu sử suture. dụng hai cái đường At last, khâu the button X graft was để cố định. positioned over the apical border of the Sau đấy tôi anterior vẫn tiếp band tục with có hai sling mũi chỉ khâu sutures và mũi khâu treo and để ép further cái make mảnh the ghép này xuống better dưới nền. application of the graft. The healing after 10 Cái days hiện tượng lành was thương sau 10 ngày. uneventful. This is the Sau 1 month follow-up. đây, The kết quả sau remnant một was tháng eliminated a lot and apically thì positioned. cái However, phanh as môi we đã được just loại trừ. mentioned before, Nhưng mà the chúng effect ta of đã this nhận cái surgical bệnh từ trước. technique on achieving complete Thì recovery bởi vì is chúng ta quite sử unpredictable. dụng cái kỹ thuật ghép lại tự do thì chúng ta However, sẽ we hiện keep tượng chèn phẫu trong follow-up răng to nó không observe tiên là không whether được tốt. the soft tissue creeping will happen. 2 months after the Sau 2 surgery, tháng điều trị phẫu thuật the soft tissue creeping effect could be observed thì chúng tôi over đã to tiến hành frontal buccal side. đặt mắt cài và And the điều trị cho orthodontic bệnh nhân. treatment Và was trong quá trình điều trị initiated. bệnh nhân Till now, 1 year after the nay orthodontic là sau một treatment, năm the điều tumor trị margin nha, and the soft tissue thickness thì cái remain mô mềm stable. được giữ ổn định. Let's review this case from the Chúng beginning. ta sẽ nhìn xem này In từ ban initial, đầu. the arch form Đầu was tiên very thì narrow and anterior chúng ta space khung was hàm very bệnh nhân foggy. hơi hẹp vào phía đằng Six trước months mắt cạnh. after the Sau 6 orthodontic tháng treatment, điều trị from premolar to premolar, từ the vị arch trí was răng nằm expanded. tại sầm nằm bên kia thì khung hàm nó Compared rộng with the ra. 1 year treatment, Và sau we một can năm observe the distalization thì of chúng ta thấy là premolars có hiện to tượng di further xa relieve của the cái răng anterior số folding, 5 để and arch giải form phóng cái became trọng more phức cạnh rounded. lần trước. Till now, the orthodontist is still dedicated to achieving Hiện nay thì normal bệnh nhân vẫn đang overcheck được tiến and hành chỉnh nha overbite, để chỉnh lại phần and góc finish cản a chiếu. bilateral canine relationship and molar relationship. In the future, the Và trên 46 tương lai area will thì be vị trí constructed răng with an 6 nó implant. sẽ được đặt răng cầm một cây im lên. During this 1 year treatment, the Sau một periodontal năm điều trị condition remains chúng ta stable. sẽ The chúng ta sẽ recession đặt of lại the được tooth ổn định. vertical was from 1 millimeter to 0 millimeter. Thì And chúng the ta thấy keratinized là cái gingiva phần was trên significantly tụt lợi nó increased. được cải thiện vị trí răng In mổ case và 1, dưới lợi cũng được I used gia the tăng tốt. modified free Thì to ở cut cái ca số graft 1 thì tôi sử to dụng cái ca increase the ghép lợi tự keratinized do gingiva and thicken the soft và đồng tissue. thời để làm tăng độ In dày case của 2, I mô lợi. used different Ca surgical số 2 technique thì and tôi sử different dụng soft tissue graft to cái perform gingival phenotype hồng modification. để And the case tăng 2 độ is dày. the case that I present in the Barcelona. Thì cái cây này đã được truyền báo cáo tại This Barcelona. is my patient, Đây là bệnh nhân Mr. O, a 29-year-old 29 police tuổi. officer. He Là was cảnh sát. referred from orthodontic Bệnh nhân này được department chuyển for từ khoa chỉnh consultation. nha. And he came to my Khi clinic bệnh nhân đến complaining phòng of khám his của tôi gum thì around bệnh low nhân này incisors nói rằng were cái vùng răng receding cửa dưới, gradually in the past 3 months. bề răng cửa He dưới này didn't bắt đầu have hiện any tượng sau underlying 3 tháng. disease or take any medication. Thì bệnh nhân này With không sử dụng regard to thuốc, his dental không sử history, dụng thuốc hay he không là received orthodontic surgery and bệnh nhân đã được orthodontic chỉnh nha treatment about 10 years ago. khoảng 10 năm trước He rồi. was a non-smoker, but he had a habit of tongue Nhưng mà có thrust. vấn đề là cái răng đẩy lưỡi, cứ tật đẩy lưỡi. As we look at the general view of his Nhìn mandibular vào anterior cái vị teeth, trí răng cửa we dưới. can appreciate that there was significant gingivalization over mandibular right central Vị trí incisors. răng số 41. In addition, there was some plaque position with mild gingival inflammation Ngoài ra and thì xung quanh bleeding. thì lợi có hiện tượng có bị viêm. Also, he had anterior open bite Ngoài ra thì through bệnh nhân này có overvision, hiện tượng khớp generalized cắn hở non-gingival and skin deposition. và có mắc dính nhiều mảng bám. The charting data revealed that there was Thì trên no cái biểu growing đồ chỉnh depth nhà chung greater thì than chúng ta 5 thấy millimeters. là cái And the full mouth plaque cái score mức was độ chảy 32% máu là and 12%, full mouth mức độ fading mảng score bám was là 12%. 33%. As a result, the diagnosis Quả were thì localized chẩn like đoán đưa ra infused gingivitis. là đầu tiên sẽ kiểm soát Buccal viêm lợi tại gingival chỗ. deformity with caral loại trừ altitude các mảng bám. section over mandibular to central incisors. And mouth occlusion with Và anterior cái sai khớp open. cắn ở đây thì sẽ được điều chỉnh. First of all, before starting with the treatment, Đầu tiên thì it chúng is ta very sẽ phải đưa ra important điều to chỉnh. recognize the Quan trọng là chúng ta etiology phải biết được and nguyên the nhân contributing gây ra là gì factors. và những cái And we yếu have to tố control these có risk phần gây factors. ra hiện tượng này.
11 years ago, he was a Thì khoảng severe 10 country, năm now trước a cushion thì bệnh nhân patient. này cũng là bệnh nhân sai ghép After tạng. performing a Sau khi tremendous tiến hành, movement of his sau khi dentition, di chuyển các cái di chuyển vị trí răng, unfortunately, we lost follow-up nhưng mà with sau với him khoảng thời gian during these 9 sau years. khoảng thời gian đấy This trong 10 time he năm thì showed bệnh up nhân with không low đến tái entities khám, relapse, và sau even 10 with năm đến thế simple thì fixed hai bệnh nhân chúng retainer. ta có nhìn thấy bệnh nhân bị tái phát. According to psychometric tracing and the Thì CT, trên cái việc in the chụp beginning, phim trên the phim patient CT presented with narrow alveolar thì ridge chúng ta thấy là and cái sống hàm bệnh nhân rất extremely là mỏng thin backbone và mặt ngoài before gần the như rất treatment. không còn gì. The treatment plan was to perform Thì lower kế and hoạch anterior dental decomposition first, kế hoạch điều then trị là setback, sẽ and then đưa go. cái răng này đưa răng cửa ra After 2 sau, years after và sau treatment, 3 the năm điều trị movement of lower incisors was chúng 2 ta thấy là mm tại đây là protrusion 2011 and thì các cái răng nó 2.5 lại đưa ra mm đằng sau extrusion. và các So cái răng now thì we có thể can làm notice trồi. that Nhưng bây giờ low là tình trạng như incisors nạn will năm relapse 2020 and flare thì cái out răng and hiện lay tượng to nó bị an chìa ra anterior phía bên opening. ngoài và bị tái phát và gây ra các tắc hở. About this inadequate dentist movement, we strongly suspected that it was caused by tongue Thì thrust. cái này chúng tôi And the nghĩ simple rất face nhiều đến là gây retainer ra bởi cái hiện couldn't tượng maintain lệch the lưỡi. teeth position and may become distorted and develop a non-passive Thì fit cái này to the chúng tôi có anterior thể nghĩ teeth, đến là do and then cái result chúng in tôi a có thể thấy là buccal những pushing cái force. dây cung cố định này nó không được So the giữ cái trụ động, etiologies and the dẫn đến cái hiện contributing tượng di chuyển factors răng. of this particular Thì đây gingival chúng ta có những nguyên resection nhân, may include những cái tình trạng xung quanh chúng ta có gì ạ? thin Có mảng bám, periodontal có viêm lợi, phenotype, các buccal yếu tố dehiscence, thêm tongue vào là thrust, mô lợi bệnh too nhân small mỏng, position, sống hàm brushing bảng ngoài, trauma, bảng mật, and đẩy past lưỡi, orthodontic răng để sai, treatment, đánh răng, especially the gây dental chấn thương, decomposition hoặc là movement. sau cái quá trình điều trị chỉnh Due to thì the tái phát. above mentioned circumstances, our tentative treatment plans Thì were cái kế hoạch điều trị remove của chúng the tôi sẽ fixed là retainer, tháo cái educate the hàm cố patient định, with cái hàm malfunctioning di chuyển cố therapy, định. Sau đây and chúng tôi gentle điều brushing chỉnh course làm with biện pháp proper điều chỉnh oral cơ cho bệnh hygiene nhân, technique. hướng dẫn vệ sinh răng Also, miệng we performed formal scanning and và kiểm polishing. soát cái mảng bám của bệnh nhân. After the non-surgical Và periodontal sau pha điều treatment, trị không phẫu the thuật inflammation and gingival swelling thì cái improved tình trạng and tiêu sưng subsided thuận lợi rất là cải thiện. significantly, and the texture of soft tissue became Giờ firm chúng ta and nhìn palpable. thấy là cái mô lợi nó trở nên nó So cứng we sắc, can săn move chắc on hơn. to the next step, Và bây the giờ chúng tôi sẽ preoperative diễn ra cái pha examination. chẩn đoán, pha đánh giá trước khi The phẫu thuật. problems we face Cái vấn đề include, mà chúng tôi first, có trên ca này là thin gì? phenotype. Đầu tiên là cái As mô we lợi can mỏng see in như chúng ta có photo, thể trên there này. were apparent root Thì prominence. chúng ta nhìn thấy cái chất răng Compared đẩy with ra the phía bên ngoài folding rất CT, là rõ. Periodontium Trên is CT very nhưng mà thin, not cái only sống the hàm soft thì rất là tissue but mỏng. also the hard Cái mô tissue. lợi thì bình thường nhưng mà Second, cũng mỏng. the middle class Đầu tiên, 3 or và chiral tiếp artery theo là gingival cái resection có hiện tượng over đổ lợn mandibular ở incisors, vị trí răng cửa dưới, especially the 5 đặc biệt mm resection là in tụt lợn tooth vị trí 5 41, mm ở vị trí and there răng had cửa 1. no keratinized Và chỗ gingiva này thì and không có mô lợi mid-back sừng side. khóa ở mặt ngoài. In addition, black triangles with Và ở đây nữa interproximal chúng ta có attachment nhìn loss vào cái and phần random tạo pools răng phía bên were dưới noticed. là cái phần At last, the phanh môi alignment. bằng The lower anterior teeth were mildly ferried out có with hiện tượng anterior bị chìa ra opening. ngoài nhẹ và không cắn hở. To solve the problem Để giải quyết of vấn the đề này, alignment, the orthodontic treatment plan was to perform a little bit lingual là retraction họ sẽ and mouth làm cho extrusion. răng dày đẩy răng However, về phía sau và this làm trồi một chút. situation, Tuy nhiên trên cái tình this trạng này, movement những may cái di chuyển result này in uncontrolled root có buccal thể làm cho cái răng In chân răng addition, nó bị tipping đẩy after ra phía bên starting ngoài. the orthodontic treatment, Ngoài ra nữa khi mà the chúng ta orthodontic tiến hành appliances may chỉnh lead to nha the difficulty in thì chúng ta rất maintaining khó oral duy trì được cái hygiene. vệ sinh răng miệng của bệnh This nhân. situation may cause the worsening of the soft tissue condition. Thì cái này có thể gây ra một tình As a trạng result, trên cái hàm our răng miệng. treatment plans were phenotype modification Điều and chỉnh root và cái coverage điều chỉnh first, chúng tôi sẽ then gây tổn mouth răng môi răng mồm 2 orthodontic và 3A adjustment. và che phủ chân răng thứ With ba regard to và the bốn. surgical planning, my primary goal was to Thì cái increase điều the chỉnh soft của tissue tôi, thickness mục tiêu điều chỉnh tôi là around gia the tăng độ anterior dày teeth and to prevent the worsening of the soft để tissue giảm cái hiện condition. tượng tụt lợi tương lai. Here was the initial gingival margin and Là cái hình dạng CJ. tụt lợi ban đầu. According to Dr. Và cái Carroll's đường CJ contribution, thì theo it cái is nghiên very cứu của Carroll thì challenging to ông bảo achieve là complete cái tỷ lệ che phủ coverage chân in răng tây these là RT2 24%. resection. So,
Covering up the blue Như vậy, để areas che phủ was được the đấy most ngay cả ideal but cái phần not màu very xanh difficult. thì là To ý tưởng achieve nhất my mà primary goal and không to được tiến cover tới up the cao. root surface as much as possible. Tôi In sẽ this cố gắng multiple để che phủ cặn cho visualization cẩn modified thận. cloning technique Đây with thì tôi full quyết định coverage sử dụng of the các cognitive thuật tissue graft was my first ghép choice. lợi Due to the better sự classified hợp than ghép other đầu. surgical techniques, in addition, the depth of the vestibule was deep Ngoài ra enough nữa thì còn for đánh giá performing large là cái độ dày advancement của of the cái buccal flap to cover up the cognitive cái tissue độ graft. sâu của cái cách tiền đình không được tốt thì nó hạn chế So let's start the và surgical procedures. Scanning and root planning was Sau đó performed bệnh nhân sẽ to được clean lấy the cao root răng surface and và làm sạch bề mặt followed by chân răng. intracerebral incision with micrograft. A partial safety dissection Sau was đó là bệnh nhân được tạo performed gắn đường from hầm canine to canine từ răng 3 with đến cloning knife, răng 3 bên nọ đến and răng the 3 bên kia. papilla were also released Và sau đó across thì the cái crest nhũ lợi của bệnh nhân đã được giải phóng và được nâng lên. The most important part is the partial safety dissection, Một cái điều quan which trọng ở must trong be cái phẫu thuật performed này toward more apical left border of this photo with cleaning knife to detach muscle attachment of the đấy frenum thì chúng ta and có to một vấn đề achieve quan the trọng là chúng ta tension sẽ phải free. có được cái cơ After bản của tension cằm free cũng như là có releasing cái phần and bám make của sure cái the phần flap vành môi will advance and stay passively và over cái 1 vạt chúng ta millimeter sẽ phải above the CEJ. cái vạt chúng ta sẽ phải có cái che phủ lên The trên cái dense chia the dây epithelialized graft was cái about đấy 1 millimeter ví dụ thick tôi and đã thu about thập 5 được to cái 6 kết millimeters độ in dày width. 1 mm And dày the 6 graft độ was rộng planned to 6 be mm fixed at the cho CEJ. hai răng và sau And đấy the tôi che cognitive tissue phủ nó vào graft cam was được CE inserted through the tunnel with 509 suture bằng cái and secured over the denuded root kích thước using nhỏ a sling và sau suture đấy with cố 60 định cái vạt absorbable cái kết này sutures. bằng cái Then a khâu sling treo. suture was performed over over the buccal Ở đây flap thì of tiếp tooth tục là sử 41 dụng một cái to phần cover màu up the cognitive tissue đây graft. họ tiếp tục sử dụng hai cái mũi Next, khâu sling giải sutures khâu through treo flap ở and phía bên dưới graft mà họ bị che phủ cái simultaneously mạch ghép. were Sau performed đấy tiếp over tục the sử dụng other các mũi khâu incisors treo. for optimal Thì suspension. mũi khâu treo này thì đi xuyên At qua last, cả the phần tunnel vạt margin were và cả cái approximated phần with a single interrupted suture. và cái phần tam The giác, cái journey phần after hai heo 10 rồi thì days được khâu was đóng lại bằng uneventful, khâu đơn. and Hình ảnh this theo dõi is sau a 10 2 ngày, months follow-up. sau 2 tháng, About 2 to 3 months after the sau surgery, 3 the tháng orthodontic điều trị treatment was initiated, thì and a bệnh nhân lingual được tiến hành điều torque trị was chỉnh nha. applied to avoid the uncontrolled root buccal Ở teeth. đây thì bệnh nhân đã được tiến hành After the đẩy soft cái tissue răng surgery vào bên and the trong. orthodontic Sau khi điều treatment, trị chỉnh the nha patient xong was under thì bệnh maintenance nhân đã care được in a 3-month interval and wearing the theo dõi regular định tenure. kỳ 3 tháng một lần. Let's review this case from the beginning and observe the soft tissue thickness from a Bệnh nhân later tăng độ aspect. dày ở phía mặt ngoài The distinctive soft tissue thickness was achieved và cái and độ dày mặt the ngoài của bệnh augmented nhân đã soft gia tăng tissue lên. remained stable even Và after cái the việc này further sẽ chịu orthodontic movement. sau chỉnh nha, kể cả sau khi Let's see this case from the front of view. và bây giờ ta sẽ nhìn cái Compared phía with trước the 1 year follow-up lên cảnh sau một năm till điều trị now, it's been 2.5 years after the surgery. sau 2,5 We can sau 2 năm appreciate điều the trị complete and stable root coverage with a gradual chân răng nó ocular sẽ phủ hoàn toàn. elevation. And the periodontal status still remains stationary. Thì The bệnh nhân resation này over tooth 41 was from 5 millimeters to 0 millimeters. và cái phần And của over bệnh the nhân tooth đã được cải 39, thiện the từ 5 mm resation was lên còn from 1 1 mm. millimeters to 0 millimeters. Cả răng 3 vùng được cải thiện As a result, 1 mm. in this challenging case, phenotype modification Cái kết was quả điều trị này obtained. chúng ta đã Surprisingly, tăng được cái độ complete dày root coverage, sự hóa, độ dày mặt increased ngoài keratinocyte che phủ tissue chân over răng, tooth tăng độ dày 41, sự hóa về sự and răng reduced black và triangle giảm được cái kích thước were tam apparently giác đen achieved, and we also corrected the một tooth phần position. và chúng ta chỉnh lại được In vị trí của răng conclusion, và when kết luận facing an orthodontic patient khi with chúng ta a tiến hành chỉnh thin nha trên periodontal bệnh nhân có phenotype, lợi we mỏng have to take some chúng ta sẽ consideration phải of cân nhắc một phenotype vài vấn đề modification, especially before dental cân nhắc vấn đề contraction, về gia tăng to độ dày và reduce sự the của risk of bệnh nhân trước khi chỉnh nha orthodontic thì cần trước điều gingivalization. trị và sau And if the patient has some parafunctional bệnh habits, nhân có một such vài as thói a quen chỉnh rất contrast cao in my ví dụ như case, là đẩy lưỡi a trong các routine da của tôi follow-up must be scheduled to monitor the alignment and soft-tissue quan condition. trọng và chúng ta phải And last, in these kinds of interdisciplinary treatment,
Thì The ở những cái ca communication hướng and điều trị trên ca này cooperation thì chúng ta between sẽ cần phải different có sự hợp departments tác is giữa các very cái khoa điều essential. trị lâm sàng. At the end of this Và presentation, sự cuối I bài would báo cáo like to tôi, give my deepest tôi gratitude to xin the orthodontists cảm ơn for their cooperation bác sĩ in these Trịnh two Nga cases đã and gửi các ca lâm providing sàng này of cho the tôi essential pre-treatment information và for cung the cấp các thông tin mathematician. cho các bài báo cáo And này. thanks to Dr. Chen, Dr. Kong, and Dr. Chen for providing these fantastic and Đã gửi interesting các ca cases. lâm sàng. In addition, an annual meeting of Taiwan Academy of Odontology Những will buổi be báo held in cáo Taipei. về nha The chu topic tại is Đài Orthodontic Bắc, tại Reconstruction, Đài Loan, the past, and present, and the future. hiện tại và Also, tương lai. Dr. Velasquez will have a whole day lecture in our academy. So welcome to join the session on Saturday and Sunday, the 14th and the 15th of October in Taipei. So thank you for your attention and welcome to Taiwan. Và xin mời mọi người đến với Đài Loan. Do you have any questions? Thank you for your presentations. So, of course, we have some questions. Let's meet at the audience. Yeah, first. Mọi người đặt câu hỏi cho báo cáo vừa rồi ạ. You can wait for a few seconds for your audience Okay, to ask. Yes. okay. Em xin phép được hỏi báo cáo viên ạ, là trong cái trường hợp mà răng bị tụt lợi thì ở phía ngoài đồng nghĩa ngoài cái việc tụt lợi thì nó cũng đã có cái tiêu cái bản xương mặt dài rồi. Vậy thì liệu rằng là chúng ta chỉ ghép mô liên kết thì mà cái phần xương mình không hồi phục lại ấy, thì sau đó thì liệu rằng nó có tái phát hay không? So the question is, when the gingival, when the patient had gingival recession, the bone below will dehiscence. So thus we will use the only connective tissue graft or FEG. The outcome will be stable. Her question is, in scale of gingival recessions, we also have the bone dehiscence. So if we only graft the soft tissue, not graft the bone, so in the future, is there any case the relapse will happen? Do you ask the case two or in the case two? Yeah. Her question is that if the gingival recession in a tooth, so of course there will be a bone dehiscence. So we already regenerate the soft tissue, so the bone dehiscence still there. So maybe in the future there will be a relapse of gingival recession. Do you mean before this happens? It happened before the orthodontic or after the orthodontic treatment? No, after the orthodontic treatment. Because in this situation, like the case two in my presentation, they definitely have a bone dehiscence over to 41 and a streaming polarization. Như vậy, ví dụ cái ca lâm sàng số 2 thì có hiện tượng tiêu xương một phần. But in this kind of case, Nhưng mà trên ca lâm sàng này, because the soft tissue is very thin, nhưng cái mô lợi thì rất yes, mỏng. it's actually if we have the bone grafting of the body Tất cell, nhiên chúng ta we will có thể have more ghép xương. prevention from the further relapse of the invalorization. But in this kind of Nhưng mà trên cái ca này, soft tissue is very thin. cái mô lợi It quá is mỏng, very hard to perform the nó bone rất là grafting khó để and chúng ta có thể ghép xương trên tình huống này. augmentation simultaneously. So in this case, I use only Nên về cái ca này I use the soft tissue tôi chỉ có augmentation ghép mô first. mềm thôi. In this case, the tooth movement is just a little bit. Và cái di chuyển của răng trong ca này thì nó rất ít. Nên tôi chỉ cần sử dụng cái việc ghép mô liên kết thôi. Và tất nhiên chúng ta cũng phải theo dõi rất là chặt. Tất nhiên là bệnh nhân này cũng có thể có nguy cơ bị tụt lợi lại.
So if there is if the complication in the future cái happen sự kết hợp again, maybe mà we trong tương will lai try có thể nhé, to have the bone có thể augmentation chúng ta over sẽ the kết hợp ghép upside. xương và ghép mô lợi luôn. Yeah. Thank you for your answers. I think that grafting the bone around the tooth is very extremely difficult. With your case, extremely difficult because I think it's not in the guideline yet. Okay. So em có câu hỏi gì? So about this case, use a bone graft around the anterior teeth. Can I ask how long you can keep the tooth movement before the bone graft? Is your question is about like BIA. we want to accelerate this BIAL. movement? Oh yeah. Actually, I didn't promote any case of PLO, but based on Thực ra thì cái ca cô này cô không hành ghép xương trước khi phẫu thuật ca nào, và đây ca của đồng nghiệp, và đối với ca này hỏi cái kinh nghiệm rất là cái nhiều. And after the suture removal, it's about 2 weeks after the surgery, the orthodontic movement Thì chỉ nhưng mà started. bác sĩ Hải thì vừa rồi đặt câu hỏi là sau khi ghép xương xong thì bao lâu chúng ta di chuyển răng, thì trên ca vừa rồi thì chỉ sau khi tháo chỉ 2 tuần sau bắt đầu đã tiến hành chỉnh nha rồi. Do I answer your question? Yes. Yes. Thank you. Các chị có câu hỏi gì không? Việc bảo cô ấy chắc tắt chia sẻ màn hình. Can you stop sharing your screen because we want to show your certificate? Yeah. Okay. Yeah. Sau đó thì chúng ta có thể có